Xin chào tất cả các bác yêu lan nhé. Hôm nay thì thông qua chậu lan ma bó bệt đang nở, và cây này thì nở tầm 4 ngày rồi các bác ạ. Hiện tại Tây Nguyên đang là 7 giờ 39 phút buổi sáng, cho nên là nắng nó chưa có ổn định đấy các bác. Cánh nó cũng chưa có độ bay lên nhiều, đúng không các bác? Thì thông qua video này thì em xin giải thích cái thắc mắc của rất là nhiều bác hỏi em về cái nội dung là vì sao cũng là cây bệt ma bó, nhưng về độ đậm nhạt, màu sắc, khuôn cánh, tính chất mắt mũi đều khác nhau chứ nó không giống. Bởi vì chúng ta đang có một cái khái niệm chung, đó là cây bệt ma bó. Đấy là cái cây mà anh em hay dùng cái từ gọi, nhưng chúng ta phải bóc tách, phân loại để hiểu rằng là bệt ma bó nó khác nhau như thế nào các bác ạ. Đấy thì qua video này em sẽ chia sẻ những cái thông tin để chúng ta cùng nắm được, để chúng ta chơi lan một cách là rõ ràng, cũng như là mình hiểu được hơn về cây lan các bác nhé. Đấy, hiện tại thì đã mất nắng rồi nhưng mà không sao cả. Thì chúng ta vẫn thấy được cái độ đậm màu của cái dòng ma bó này, đúng không các bác? Đối với cây này thì hôm trước nó mới nở được một cái thân hoa thôi, và hôm nay thì nở 2 thân rồi. Tiện thể em cũng thấy được cái nét đẹp của cái giò lan khi mà nở nhiều hơn từ 2 thân trở lên, để chúng ta thấy rằng là nó sẽ rực rỡ và đẹp hơn như thế nào, đúng không các bác? Khi mà nắng lên thì chúng ta nhìn thấy đó, nắng đang lên đúng không các bác, thì thấy là bông hoa nó sẽ rực rỡ hơn, nó tông màu của nó sẽ đậm hơn các bác nhé. Đấy là cái điều đầu tiên, bông hoa nó sẽ đẹp hơn. Cái vấn đề thứ hai là khung giờ này là khung giờ sáng sớm, cho nên chúng ta quan sát một chút là cái độ cánh ấy, thì nó chưa có độ bay lên hẳn, có nghĩa là cái bộ cánh nó sẽ chưa có cong vút về phía sau các bác ạ. Thân này thì nở cách đây tầm khoảng độ 4 ngày rồi đây. Thì chúng ta thấy sau 4 ngày thì cái chất lượng của bông nó cũng rất là đẹp, đúng không ạ? Nó không bị cong vênh, độ dày từng bông một đấy các bác thấy không? Đây, nó rất là đều về bông hoa đấy các bác, không bị cong vênh, bởi vì cái bộ cánh của nó rất là dày, nó có độ sát, cho nên là từng bông hoa một. Em quay lưng để chúng ta thấy nó rất là đẹp luôn. Đó. Thì quay trở lại cái vấn đề chính, đó là vì sao chúng ta cứ có cái khái niệm là bệt ma bó, nhưng mỗi người quay và mỗi cái bông hoa đều khác nhau ở những nhà vườn. Thì điều đấy thì em phải nói trước về cái lịch sử của cái chậu lan này đã. Chậu lan này thì em mới lấy hàng rừng của năm kia và năm ngoái á, thì nó sổ ra được bông hoa, thì em đã xác định nó là cây bệt và em đánh dấu. Nhưng mà em sẽ không có thực hiện là xuất bán giống vào năm nay và đầu năm nay, bởi vì muốn rằng là gì ạ, để cho bông nó nở ổn định sang năm nay đã, có nghĩa là năm 2023 này nó nở ổn định rồi thì mình đánh giá lại xem cái mức độ ổn định của nó xem có đảm bảo hay không. Thì thường là hoa nở năm thứ hai á, thì mình mới thấy, so sánh với năm thứ nhất, và mình mới thấy được cái mức độ ổn định của nó, chứ không lấy cái năm thứ nhất để làm chuẩn được các bác nhé. Đấy, cái việc chơi lan là nó công phu và cầu kỳ như vậy đấy các bác. Nội dung tiếp theo đó là nó ở rừng ma bó, cho nên em hay đặt là nó là ma bó. Và điểm tiếp theo nó là cái tính chất của nó là bệt, cho nên mình hay gọi chung là ma bó bệt. Em thì không có đặt tên nó mỹ miều cây này cây kia đâu, em chỉ thường là gộp là gì ạ, đầu tiên là nó ở nguồn gốc ở đâu, đó là rừng nào. Cái thứ hai là nó có tính chất gì, nếu tính chất bệt thì mình sẽ gắn vào ma bó bệt. Cái vấn đề thứ ba, do là mình có nhiều cái cây ma bó bệt, cho nên mình sẽ để nhớ thì mình sẽ phải phân biệt với những cái cây ma bó bệt trước đó mình có, thì mình sẽ đặt thêm với nó một cái mã nữa. Ví dụ như cây này năm nay em xác định nó là hoa sẽ ổn định, thì em sẽ lấy là 2023. Như vậy đối với cây này, mã tại vườn của em sẽ là ma bó bệt 2023 các bác nhé. Thì đấy chính là cái tên của nó, nhưng mà thường là em không có mang thương mại, cho nên là em sẽ để chung chung là ma bó bệt vậy thôi. Còn nếu như nhiều bác chơi lan quen thì sẽ hỏi rằng cây ma bó bệt này tên là gì hoặc là mã số bao nhiêu, thì trường hợp đấy là các bác đã chơi quen với em rồi, chứ em không có đặt tên đâu các bác ạ.
Điểm mà mấu chốt của video này thì em giải thích cho các bác là vì sao cũng là cây ma bó bệt mà cây này lại màu sắc, tông màu, mọi cái, khuôn cánh, độ sáp của nó lại khác nhau. Bởi vì cây này thì chúng ta phải hiểu là ở rừng ma bó nó là một cái cánh rừng rất là lớn. Thì trong rừng ma bó, tất cả những cây phi điệp dù trắng, dù hồng, dù bệt xuất phát từ rừng này thì người ta đều gọi là gì ạ? Cây ma bó. Cho nên đây nó có cái chung, nó là nguồn gốc là cây ma bó các bác nhé. Thứ hai là đây là một mặt bông cũng mới được sổ, cho nên là tên và mọi cái thì em cũng đã trao đổi với các bác rồi. Thì từ đấy chúng ta mới thấy rằng là gì? Dù mình đã có bệt ma bó rồi nhưng đây vẫn là cây bệt ma bó khác, chứ không phải là mình có bệt ma bó có nghĩa là giống nhau hết các bác nhé. Như vậy là chúng ta cũng hiểu là cây bệt ma bó mỗi cây sẽ khác nhau các bác nhé. Và màu sắc cũng sẽ khác nhau do đặc tính của cây và ánh sáng khi chiếu vào và khung giờ khi thực hiện quay. Bây giờ chắc nãy em quay là 7 giờ 39 thì chắc là bây giờ cũng gần 8 giờ kém rồi. Đó. Bông hoa bệt rồi. Đối với em thì sưu tầm được khoảng 30 loại bệt, đa phần tập trung ở thuộc về ma bó các bác ạ. Tại vì ma bó rất nhiều những cái cây bệt đặc trưng của nó. Nhưng mà chơi cái dòng bệt này em sưu tầm nhiều bởi vì thứ nhất là mình thích. Kể cả như khi mà anh em tập trung vào những cái hàng trắng được thương mại hóa của những năm trước á, thì em vẫn tập trung vào những dòng bệt bởi vì mình thích các bác ạ. Chứ không phải là mình chạy theo thị trường đâu. 5 cái trắng thì em cũng chỉ khoảng độ hơn 30 loại gì đấy thôi. Nhưng mà bệt thì cũng ngang ngang như vậy đấy các bác. Số lượng cái bệt cũng ngang ngang như vậy. Cái chất lượng sau 4 ngày cho các bác xem lại. Nếu chúng ta mà có những cái bông hoa ở vườn á, mà chúng ta sau 4 ngày hoặc 5 ngày, 1 tuần á, chúng ta thấy cái chất lượng cánh mọi cái nó khác biệt đi rất là nhiều đúng không các bác. Nhưng mà đối với bông hoa này đó thì bộ cánh của nó rất là dày và giữ nguyên được cái khuôn. Và phi điệp vùng Tây Nguyên thì có thể nói rằng là nó là có cái chất lượng hương gần như là đứng đầu cả nước rồi. Nó rất là thơm các bác ạ. Nếu mà nói về phi điệp vùng Tây Nguyên ấy, thì sẽ thấy là rất là thơm luôn. Mình đứng đây là coi như là hương của nó là phảng phất luôn. Kể cả như ngồi cách tầm 5 mét vẫn ngửi thấy hương phi điệp các bác ạ. Rất là thú vị. Vì sao bệt ma bó lại phong phú về mặt hoa như vậy? Bởi vì đơn giản là trong rừng đấy các bác, thì những cái cây lan sống tự nhiên và tự thụ phấn. Có nghĩa là cây này sẽ lấy phấn của cây kia, dẫn đến là tạo ra một cái cây con gọi là kiến để nó phát triển các bác ạ. Từ cái kiến đấy thì nó sẽ mang lại sự khác biệt phong phú của mỗi bông hoa ở một cái điểm nào đó. Cho nên đối với hàng rừng các bác, chúng ta sẽ thấy rằng là không có bông nào giống bông nào đâu. Bởi vì cái tính chất tự nhiên và nó thực hiện là gì ạ? Nó thụ phấn. Đôi khi nó vẫn lai tạo những cây phi điệp với những cái cây khác dòng phi điệp nữa cơ các bác ạ. Nó cũng là tạo những điểm đặc biệt mới nữa. Cho nên chúng ta cũng hiểu được vì sao mà ở rừng ma bó nó lại phong phú về mặt bông. Kể cả những cánh rừng khác cũng vậy. Bởi đơn giản là sống tự nhiên và thụ phấn lẫn nhau. Cho nên là cây này nó sẽ thụ phấn với cây kia và nó mang những cái tính chất lai tạo giữa hai cái mặt bông đó để chúng ta có được sự phong phú khi mà chơi phi điệp các bác nhé. Chỗ em này Buôn Hồ, Đắk Lắk cho nên là vùng đất đỏ các bác ạ. Nên nhiều khi mình quay về cái nền của nó rất là đỏ các bác ạ. Đó. Tại vì nó là vùng đất đỏ mà. Nếu anh em nào sống ở vùng Tây Nguyên này thì thấy đất đỏ, cho nên nhiều khi mình quay những cái video cụ thể trực tiếp như thế này anh em lại cứ bảo là chỉnh màu hay cái gì đấy. Thực ra em không có rảnh và cũng không có làm những cái chuyện vớ vẩn đấy đâu. Những cái góc quay và những cái ánh sáng nó tạo thành những cái màu sắc đặc trưng, và đôi khi mình nhìn bên ngoài ấy, thì còn đẹp hơn là trong video các bác ạ. Đẹp hơn trong video luôn nếu mà nhìn ở ngoài các bác. Rồi vậy thì em xin chào và chúc các bác một ngày mới thật là vui và nhiều sức khỏe các bác nhé. Em xin chào và hẹn gặp lại ở video sau. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.